Cảnh nóng của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân gây sốt. Ngày 4 tháng 4, Kiêu Kiêu đưa tin trong tập 30 của Giữ Phượng Hành, sau thời gian chịu nhiều khó khăn đau khổ, Bích Thương Vương Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh đóng, và Thần Quân hành chỉ, Lâm Canh Tân diễn, đã đến với nhau. Cảnh quay động phòng của cả hai ngay lập tức gây sốt mạng xã hội Trung Quốc. Theo Kiêu Kiêu, các từ khóa xung quanh cảnh nóng này chiếm lĩnh các bảng xếp hạng từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trên các mạng xã hội như Weibo, Douyin, TikTok Trung Quốc. Trong đó, khán giả bày tỏ sự phấn khích với sự phát triển tình cảm của hai nhân vật, đồng thời khen ngợi các diễn viên nhập tâm, cảnh quay đẹp, nghệ thuật nhưng không thô tục. Kiêu Kiêu phân tích thêm cảnh giường chiếu của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh gây sốt bởi nhiều lý do. Đầu tiên, bộ phim Giữ Phượng Hành đang là tác phẩm được xem nhiều nhất tại Trung Quốc với khoảng 100 triệu view mỗi ngày. Bên cạnh đó, quá trình hai nhân vật Thẩm Ly và Hành chỉ đến với nhau trải qua 30 tập với nhiều gian nan, có lúc họ tưởng chừng như đã đánh mất nhau khi Thẩm Ly tử chiến tại Đông Hải. Ngoài ra, khán giả còn muốn hai diễn viên Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân có cảnh nóng để bù đắp lại nỗi tiếc nuối của phim Sở Kiều Truyện cách đây 7 năm, khi đó tình cảm của nhau nhân vật không được khắc họa nhiều, kết thúc dang dở. Đặc biệt, trong Giữ Phượng Hành, sự chủ động lại nằm ở phía nữ chính Thẩm Ly. Nàng là người mạnh dạn phá bỏ ngăn cách giữa hai người, muốn nghe theo trái tim mình mách bảo. Trong khi đó, Hành chỉ còn ngần ngại vì sợ thiên đạo không cho phép một thượng cổ thần quân như Hành chỉ có tư tình. Sự đối lập trong tâm lý của hai nhân vật giúp cảnh quay thú vị, hài hước hơn. Theo Kiêu Kiêu, phim cổ trang Giữ Phượng Hành do Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đóng chính vừa lên sóng đã phá vỡ 13 kỷ lục về chỉ số truyền thông, điểm thảo luận, lượt xem trên các nền tảng. Tác phẩm thu hút bởi nội dung hài hước, diễn xuất tốt. Đặc biệt các cảnh chiến đấu của Bích Thương Vương Thẩm Ly do Triệu Lệ Dĩnh diễn nhận được nhiều lời khen. Tại Việt Nam, phim đứng thứ 2 trong số các tác phẩm truyền hình có chỉ số truyền thông cao nhất, chỉ sau phim Nữ Hoàng Nước Mắt của Hàn Quốc. Giữ Phượng Hành truyền thể trên tiểu thuyết huyền huyễn của tác giả Cửu Lộ Phi Hương Bổn Vương ở đây. Phim kể về chuyện tình của Bích Thương Vương linh giới Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh đóng, và thần quân duy nhất còn sót lại từ thời thượng cổ Hành chỉ, Lâm Canh Tân đóng. Thẩm Ly từ chối thành hôn với kẻ trăng hoa Phất Dung Quân Tôn Nhi thứ 33 của Thiên Quân, nên nàng đã trốn đi. Trên đường chạy trốn, Thẩm Ly bị đánh trọng thương, rơi xuống trần gian và được một người phàm ốm yếu tên Hành Vân cưu mang. Thực tế, Hành Vân chính là thần quân Hành chỉ. Khi ở bên nhau cùng trải qua khói lửa nhân gian, cả hai đã nảy sinh tình cảm. Tuy nhiên, là tướng quân của linh giới, Thẩm Ly bị buộc phải trở về vì đã chống lại hôn ước. Cả hai sau đó cùng sát cánh bên nhau chống lại âm mưu thống trị tam giới của kẻ thù. Hiện tại, địa vị của Triệu Lệ Dĩnh trong showbiz Hoa ngữ khó ai có thể bì kịp. Cô được đánh giá là người dẫn đầu dàn tiểu hoa đán sau năm 1985. Cô không chỉ sở hữu lượng người hâm mộ đông đảo, có nhiều tác phẩm gây sốt mà còn chuyển mình thành công từ diễn viên thần tượng sang phái thực lực. Minh chứng rõ ràng nhất là vai người mẹ câm bất hạnh trong bộ phim chiếu Tết điều thứ 20 của đạo diễn Trương Nghệ Mưu. Dù chỉ vai phụ, màn thể hiện xuất thần của cô lấy đi nhiều nước mắt từ khán giả. Ngoài ra, tại Giải thưởng Điện ảnh Châu Á lần thứ 17 vào đầu tháng 3, cô được vinh danh ở hạng mục Giải thưởng Thế hệ mới AFA. Tuy nhiên, trước khi trở thành ngôi sao hạng nhất, Triệu Lệ Dĩnh từng trải qua nhiều năm phấn đấu, đi lên từ những vai nhỏ nhất, thậm chí chấp nhận cởi đồ trên màn ảnh. Một trong những vai diễn ấn tượng nhất của người đẹp sinh năm 1987 là cung nữ phản diện trong Cung Tỏa Trầm Hương năm 2013. Nhan sắc và diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh thời điểm đó được đánh giá cao hơn nhiều so với nữ chính do Châu Đông Vũ đóng. Đáng chú ý hơn, Triệu Lệ Dĩnh đã đồng ý cởi áo đóng cảnh nóng cùng bạn diễn nam trong tác phẩm điện ảnh này. Tuy nhiên, phân cảnh này sau đó bị cắt bỏ vì quá táo bạo. Vào giữa tháng 3, nhiều ảnh tĩnh và hậu trường quay Cung Tỏa Trầm Hương được chia sẻ lên mạng. Ở một phân cảnh,
Vợ cũ Phùng Thiệu Phong chỉ mặc yếm đỏ và chân váy, để lộ bờ vai trắng và vòng eo thon thả. Cô tiếp xúc thân mật với nam diễn viên Chu Tử Kiêu, vào vai Dận Chân, trông có vẻ như khỏa thân. Trong phân cảnh khác, Triệu Lệ Dĩnh quấn khăn trắng ngồi trong bồn tắm, bên cạnh là Chu Tử Kiêu. Hình ảnh cho thấy người đẹp Minh Lan Truyện và bạn diễn có những khoảnh khắc nóng bỏng, nhưng thực tế lại không như vậy. Cảnh đầu tiên được thực hiện trên nền nhà trong thời tiết khá lạnh nên hai người đều bị lạnh run. Không chỉ vậy, do tiếp xúc quá thân mật, Chu Tử Kiêu không kìm được mà để xảy ra phản ứng sinh lý.